Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Bo Handmade nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nấm đội mũ hoa hướng dương như vậy nha. Nguyên liệu thì mình cần có len màu nâu, len màu trắng và len màu vàng. Đây mình sử dụng len miêu cô tông 50g mét đen nha. Kim móc thì mình sử dụng kim móc 2.5, kim khâu len, kim đánh dấu, kéo cắt len, bông gòn để mình nhò thú và một cặp mắt số 4. Mọi người chuẩn bị cho mình thêm keo nến hoặc là keo dán thú nha, để tí nữa mình dán mắt vào á. Bây giờ thì mình bắt đầu làm nha. Đầu tiên thì mình sử dụng len màu nâu nha, để làm phần mũ. Mình sẽ tạo một cái vòng tròn mã thuật, sau đó mình sẽ móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. Mình sẽ lên một mũi móc xích nè, móc vào đây 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Sau đó mình sẽ siết cái vòng tròn này lại. Mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Mọi người có thể móc xoắn ốc nha. Mình sẽ lên một mũi móc xích để qua hàng số 2. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 6V. Mỗi chân móc là 2 mũi móc đơn chung chân nha. Chân mũi đầu tiên nè, mình sẽ móc vào đây một mũi móc đơn. Sau đó mình sẽ đánh dấu lại. Mình sẽ móc thêm một mũi móc đơn vào cái cùng chân móc đó nữa, là mình sẽ có một mũi V. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc cuối cùng 2 mũi móc đơn chung chân. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1V nha. Mình sẽ móc 1x nè, mình sẽ đánh dấu lại. Trong mũi tiếp theo thì mình sẽ móc 1V. Mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Chân mũi tiếp theo 1x. Chân mũi tiếp theo 1V. Chân mũi tiếp theo 1x. Chân mũi tiếp theo 1V. Chân mũi tiếp theo 1x. Chân mũi tiếp theo 1V. Chân mũi tiếp theo 1x. Chân mũi tiếp theo 1V. Chân mũi tiếp theo 1x. Chân mũi tiếp theo 1V. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Xong hàng số 3 thì mình sẽ có 18 cái chân mũi nha. Bây giờ mình qua hàng số 4. Hàng số 4 sẽ là 2x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra, ở phía đầu một mũi x và phía cuối một mũi x nha. Đầu tiên mình sẽ móc là 1x 1V. Một x nè, 1V nè. Chân mũi tiếp theo sẽ là 1x. Chân mũi tiếp theo 1x. Chân mũi tiếp theo 1V. Như vậy là mình sẽ móc 2x 1V cho đến cuối hàng nha. 1 2
1V, 1, 2, 1V, 1, 2, 1V, 1, 2, 1V. Còn một cái chân mũi cuối cùng, chân mũi cuối cùng sẽ là một mũi ít. Sau đó mình sẽ trượt mũi, kết hàng. Mình lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Hàng số 5 và hàng số 6 thì mình sẽ móc vào mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Khi móc xong hàng số 4 thì mình tổng sẽ có 24 cái chân mũi nha. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 và mình trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên để mình kết hàng. Lên một mũi móc xích để qua hàng số 6. Hàng số 6 thì mình cũng móc y như hàng số 5 luôn nha. Lên một mũi móc xích, lên móc lên một mũi móc đơn, đánh dấu lại. Các chân móc còn lại là mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. Sau đó mình sẽ trượt mũi kết hàng. Mình chốt sợi luôn. Mình cắt len nha. Rồi, mình sẽ lộn lại. Đây sẽ là mặt phải. Và phía có cọng dây ở phía trong này nè, đây sẽ là mặt trái nha. Mình sẽ dùng kim khâu để giấu cái sợi này trước nha. Sẽ đâm kim vào mấy cái chân mũi mình vừa móc á để mình giấu sợi nó. Rồi mình vòng một vòng để cho nó chắc nha mọi người. Mình sẽ giấu tiếp qua 1-2 mũi nữa rồi mình cắt lên. Đây là mình xong cái phần nhụy, phần ở giữa nha. Bây giờ mình sẽ qua cái phần cánh. Cánh hoa thì mình sẽ sử dụng len màu vàng nha. Hàng số 7 thì mình chỉ móc vào cái cạnh ngoài thôi nha mọi người. Cạnh ngoài là cái cạnh ngoài đây nè. Ở đây là mình có 2 cạnh. Mũi móc của mình sẽ có 2 cạnh, cạnh trong và cạnh ngoài. Thì mình chỉ lấy cạnh ngoài thôi. Đầu tiên là mọi người sẽ đâm kim qua, sau đó lấy len qua nha. Kéo len qua.
Rồi mình sẽ lên một mũi bính. Mình sẽ móc vào cái chân móc kế bên 2 mũi nửa kép nha. Nè, 2 mũi nửa kép thì mình sẽ lấy len, sau đó mình đâm kim qua cái mũi móc, kéo len qua. Mình được 3 vòng dây trên kim thì mình kéo len qua hết luôn. Sau đó lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên. Mình được 3 cái vòng dây trên kim nè. Mình sẽ kéo len qua hết luôn. Là mình được một cánh rồi nè. Lên một mũi móc xích. Mình sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế bên. Mọi người nhớ kẹp theo cái sợi thừa luôn nha, để tí nữa mình khỏi phải giấu sợi. Sau đó mình sẽ lên một mũi móc xích, cũng lấy len, đâm kim vào cái chân móc kế bên, kéo len lên, kéo qua 3 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim vào cái mũi móc, kéo len lên, kéo len 3 vòng dây trên kim, lên một mũi móc xích, trượt mũi vào cái chân móc kế bên, lên một mũi móc xích. Chân móc tiếp theo mình cũng lấy len, đâm kim qua nửa cái mũi thôi nha mọi người. Sau mình kéo len lên, kéo len qua 3 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống cái chân móc đó một lần nữa nha, lấy len lên, kéo len qua 3 vòng dây trên kim, lên một mũi móc xích. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế bên, móc lên một mũi móc xích, lấy len, đâm kim xuống mũi móc kế bên, kéo len lên, kéo len qua 3 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống mũi móc đó một lần nữa, kéo len lên, kéo len qua 3 vòng dây trên kim, lên một mũi móc xích, trượt mũi vào chân móc kế bên, lên một mũi móc xích, lấy len, đâm kim xuống mũi móc, kéo len lên, kéo qua 3 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 3 vòng dây trên kim, lên một mũi móc xích, trượt mũi vào chân mũi kế bên, sau đó lên một mũi móc xích. Mọi người cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có
một cái mũi trượt ở đây nha. Ở đây là cái mũi trượt, mình sẽ không có móc vào đây nha, mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi mà mình đưa len vào á mọi người, lúc mà mình đổi len á. Đó, mình sẽ trượt mũi vào đó, sau đó mình kéo len qua, kéo một sợi dài dài ra để mình giấu sợi nha. Mình cắt len. Rồi bây giờ mình giấu sợi, mình sẽ giấu sợi vào cái mũi móc đó nha. Mình sẽ đâm kim xuống tại cái vị trí mà mình trượt mũi luôn. Đó, mình sẽ giấu nó vào phía dưới của cái bông nè. Mình sẽ đâm kim qua cái mũi móc. Rồi mình lùi lại một mũi, mình sẽ đâm lên tiếp nha, lùi lại một mũi nè, để mình tạo cái nút thắt ở đó. Rồi kéo len qua hết, mình cắt sợi luôn nha. Rồi như vậy là mình đã xong cái phần mũ rồi đó mọi người. Bây giờ mình sẽ móc cái phần thân nha. Phần thân thì mình sẽ sử dụng màu trắng. Mình sẽ móc vào cái hàng mà mình móc vào cái cạnh ngoài á. Giờ mình sẽ móc vào cái cạnh trong nè. Mình sẽ đưa kim vào, lấy len qua, lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc và mình vừa lên mũi móc xích đó, một mũi móc đơn nha. Đó, đây mình sẽ gọi đây là hàng số 8 nha. Hàng này thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha, sẽ không tăng không giảm nha. Mọi người nhớ kẹp luôn sợi thừa vào nha. 2, mình sẽ đánh dấu là cái chân mũi đầu tiên. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 và mũi cuối cùng 24. Rồi mình đã xong hàng số 8. Hàng số 8 thì mình sẽ có là 24 cái chân mũi nha. Mình qua lên một mũi móc xích để qua hàng số 9. Hàng số 9 thì mình cũng móc như hàng số 8 luôn nha, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Hàng số 10 mình cũng móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn luôn nha. Mình sẽ có 24 mũi móc đơn. Mình sẽ đánh dấu lại. Hàng này thì mình sẽ móc qua hai cạnh luôn, không móc qua một cạnh nữa. Cứ móc vào mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha.
Mình cũng trượt mũi kết hàng và lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo nha. Hàng tiếp theo mình cũng sẽ móc mỗi chân móc một mũi móc đơn, đánh dấu lại mũi đầu tiên. Xong hàng số 10 thì mình cũng trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên, lên một mũi móc xích để qua hàng số 11. Hàng số 11 thì mình sẽ móc là 7 yết và một mũi hạt bắp. 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mũi hạt bắp thì mình sẽ móc là 5. Mũi hạt bắp thì mình sẽ móc như vậy nha. Đầu tiên là mọi người sẽ lấy len nè, đâm kim xuống cái chân móc đó, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, sau đó lấy len, đâm kim xuống cái chân móc, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Vậy là mình đã có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình sẽ móc qua hết luôn. Sau đó mình sẽ móc vào cái chân mũi kế bên một mũi móc đơn nha. Mình được một cái tay nè. 7 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sau đó mình cũng sẽ móc tiếp một mũi hạt bắp nha. Mũi hạt bắp thì mình sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Mình cũng có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình sẽ kéo len qua hết luôn. Sau đó mình sẽ móc vào cái chân móc kế bên một mũi móc đơn. Mình có cái tay thứ hai. 6 chân móc còn lại, mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên để kết hàng. Lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Nếu mà cái tay mọi người móc bị lặn vô trong á thì mọi người cứ lấy cái tay mọi người ấn nó lặn nó lại là được nha, không có sao hết. Hàng tiếp theo thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Hai nè, mình cũng có 24 cái chân móc nha mọi người. Đây là mình đã móc vào hàng số 8 nè, 9 nè, 10 nè, 11 nè.
Hàng số 12 và hàng số 13 thì mình sẽ móc là mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. Trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Hàng tiếp theo mình cũng sẽ móc là mỗi chân móc một mũi móc đơn, đánh dấu lại mũi đầu tiên. Kết thúc hàng mình cũng trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Hàng số 14 mình sẽ móc 9 mũi móc đơn cho chính cái chân mũi đầu tiên nha. 1 nè, 2 3 4 5 6 7 8 9 và móc tiếp mũi hạt bắp nha mọi người. Đây sẽ là cái chân của bé nấm nha. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len nè, đâm kim xuống cái chân thứ 10 nè, kéo len lên, kéo nó cao cao bằng cái mũi móc của mình nha. Kéo lên qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Sau đó mình sẽ kéo lên qua hết 5 vòng dây trên kim này luôn. Móc vào cái chân móc kế bên một mũi móc đơn. Mình được một cái chân nè. 4 chân móc tiếp theo mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1 2 3 4. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp nha. Lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy là mình có 5 vòng dây trên kim nha. Kéo len qua hết luôn. Mình sẽ móc vào cái chân móc kế bên một mũi móc đơn nha. Bảy chân móc còn lại mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5
7. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Hàng số 15 thì mình sẽ móc 12A nha, 12 mũi giảm đó mọi người. Mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài nha. Đây là cái mũi móc của mình có hai cạnh nè, cạnh trong và cạnh ngoài, thì mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài thôi. Hai mũi mình gộp lại còn một mũi. Đầu tiên là mình sẽ đâm kim lên, sau đó mình vòng xuống, đâm kim lên mũi kế bên, kéo lên, kéo len qua. Như vậy là mình có một mũi giảm nha. Mũi tiếp theo nè, mình sẽ đâm kim từ dưới lên, vòng kim xuống, đâm kim từ dưới lên ở mũi kế bên, kéo len lên, là có hai vòng dây nè. Mình sẽ kéo len qua hai cái vòng dây này, được một mũi giảm. Mọi người cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Ở cái chân móc mà ngay chỗ cái cạnh mà cái bàn chân á, mọi người nhớ để ý nha, để mình móc thiếu mũi á. Còn một cái mũi móc đơn ở trong cạnh này nữa nè. Sau khi móc xong mình sẽ tháo kim đánh dấu ra, trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, lên một mũi móc xích, sau đó mình sẽ tiến hành nhồi gòn nha. Đây là mình đã tiến hành nhồi gòn xong rồi, bây giờ mình móc hàng cuối cùng nha. Sau khi xong cái hàng số 15 thì mình sẽ có 12 cái chân móc. Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 6 mũi giảm nha. Mình cũng làm tương tự như hàng số 15 nha, đâm kim từ dưới lên, vòng xuống, đâm kim lên, kéo len qua, kéo qua hai vòng dây trên kim. Đó, mình sẽ đánh dấu là cái mũi đầu tiên nha. Mình được một mũi rồi. Sau khi móc xong hàng số 15 thì mình sẽ có 12 cái chân mũi nha. Bây giờ qua hàng số 16 thì mình sẽ móc là 6 mũi giảm nha. Đầu tiên là mình sẽ đâm kim từ dưới lên nè, mình cũng móc cạnh ngoài nha mọi người. Sau đó mình vòng xuống, mình đâm kim lên, lấy len kéo qua hai vòng dây trên kim, mình được một mũi giảm nè. Mình sẽ đánh dấu lại mũi đầu tiên. Đâm kim lên, vòng xuống, đâm lên một lần nữa, mình được 2 mũi. Ba,
4, 5 và mũi cuối cùng mũi số 6 nha. Đó, mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên và mình kết hàng cắt len nha, kéo len ra. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu cái vòng tròn này lại cho nó khít lại nha. Đây là cái chân mũi mà mình trượt mũi nè, mình sẽ đâm vào cái cạnh ngoài nha. 1 nè, 2, 3, 4, 5 và chân móc cuối cùng 6. Sau đó mình sẽ kéo lên nha, cho nó siết chặt cái vòng tròn lại. Mình đâm kim xuống, giấu sợi luôn nha. Mình đâm kim qua thêm một lần nữa cho nó chắc nha. Rồi, mình cắt len luôn. Đó, như vậy là mình đã xong nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành gắn mắt nha. Mình sẽ sử dụng mắt 4mm. Mình sẽ gắn mắt vào cái vị trí giữa hàng số 10 và hàng số 11 nha. Đây là hàng số 8 nè. 8, 9, 10, 11 thì mình sẽ gắn mắt vào giữa hàng số 10 và 11 nha. Mọi người có thể dùng cái kim đánh dấu để mình đánh dấu lại cũng được nha. Hai mắt sẽ cách nhau 4 cái mũi móc nha. 1, 2, 3, 4. Đó, mình sẽ dán mắt vào đây nha. Mọi người thấy có hai cái lỗ không? Đây nè. Đây là bé nắm sau khi mình dán mắt xong nha. Mọi người có thể đánh thêm một chút má hồng cho em nó nha. Đánh thêm má hồng ở dưới mắt á. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.